thu hoạch trái cây rừng và lao động mùa vụ ở Phần Lan. Video này dành cho bạn nếu bạn đang xem xét việc đến Phần Lan để thu hoạch các trái cây rừng hoặc làm các công việc mùa vụ khác. Trong video này, chúng tôi sẽ giải thích về quá trình xin giấy phép cũng như tầm quan trọng của hợp đồng lao động và các điều kiện làm việc. Nếu bạn đến Phần Lan để thu hoạch trái cây rừng, bạn cần phải có mối quan hệ lao động với một công ty Phần Lan và bạn cần phải xin giấy phép lao động theo mùa vụ. Mối quan hệ lao động có nghĩa là bạn có một nhà tuyển dụng và bạn đã ký hợp đồng với nhà tuyển dụng này về công việc và mức lương. Ngoài việc thu hoạch trái cây rừng, công việc mùa vụ bao gồm nhiều loại công việc khác trong lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp và du lịch vào những mùa vụ nhất định. Xin giấy phép lao động mùa vụ. Giấy phép lao động mùa vụ phụ thuộc vào thời gian lao động của bạn. Các loại giấy phép lao động mùa vụ bao gồm thị thực lao động mùa vụ, chứng nhận lao động mùa vụ và giấy phép cư trú lao động mùa vụ. Hầu hết các công việc theo mùa ở Phần Lan thường kéo dài dưới 3 tháng, chẳng hạn như thu hoạch trái cây rừng. Trong trường hợp này, loại giấy phép phù hợp là thị thực lao động mùa vụ hoặc chứng nhận lao động mùa vụ. Thị thực lao động mùa vụ được xin tại Đại sứ quán của Phần Lan. Bạn có thể điền đơn xin thị thực trước qua mạng tại địa chỉ finlandvisa.fi, nhưng bạn luôn phải đến nộp đơn xin trực tiếp ở Đại sứ quán. Đơn xin thị thực yêu cầu phải đóng chi phí. Thời gian xử lý khoảng 15 ngày. Tuy nhiên, thời gian xử lý có thể kéo dài hơn nếu cần thêm thông tin bổ sung. Nếu bạn là công dân của một quốc gia miễn thị thực và đang đến làm việc theo mùa tại Phần Lan tối đa trong 3 tháng, hãy xin giấy chứng nhận làm việc theo mùa. Giấy chứng nhận làm việc theo mùa được xin từ Sở Di trú. Hãy điền đơn điện tử trên trang web của Sở Di trú hoặc điền mẫu đơn giấy và gửi theo chỉ dẫn trong mẫu. Đối với các trường hợp lao động kéo dài hơn 3 tháng, cần xin giấy phép cư trú lao động theo mùa. Bạn có thể được cấp phép làm việc theo mùa, tối đa 9 tháng trong khoảng thời gian 12 tháng. Bạn có thể xin giấy phép bằng cách điền vào đơn trực tuyến qua trang web Enter Finland hoặc đơn giấy. Phí xin giấy phép có thể được thanh toán qua Enter Finland hoặc tại Đại sứ quán của Phần Lan. Bạn cần đặt lịch hẹn đến Đại sứ quán Phần Lan để xác thực danh tính của mình. Tất cả các giấy phép lao động mùa vụ được cấp chỉ áp dụng cho công việc của một hoặc nhiều nhà tuyển dụng được chỉ định cùng một lúc. Bạn không thể làm việc cho nhà tuyển dụng khác nếu họ không được nêu trong giấy phép. Nếu nhà tuyển dụng của bạn thay đổi trong thời gian giấy phép làm việc theo mùa có hiệu lực, xin hãy thêm tên nhà tuyển dụng vào giấy phép. Hãy nhớ rằng bạn không thể bắt đầu làm việc trước khi bạn nhận được thông báo rằng giấy phép đã được cấp cho bạn. Hãy chờ quyết định được hoàn tất trước khi bạn đến Phần Lan để làm việc theo mùa. Hợp đồng lao động và điều kiện làm việc tại Phần Lan. Tại Phần Lan, hợp đồng lao động và điều kiện làm việc rất quan trọng. Những điều này quy định cách thức làm việc và lương bổng và được áp dụng tương tự cho cả nhân viên Phần Lan và nhân viên nước ngoài. Hợp đồng lao động là một thỏa thuận chính thức giữa người sử dụng lao động và người lao động. Hợp đồng lao động sẽ được soạn thảo thành 2 bản giống nhau, một bản cho bạn và một bản cho người sử dụng lao động. Hợp đồng phải được soạn thảo bằng ngôn ngữ mà bạn hiểu. Hợp đồng lao động được ký bởi cả người sử dụng lao động và người lao động. Hợp đồng lao động phải thể hiện ít nhất các thông tin sau: nơi làm việc và nhiệm vụ công việc, thời gian lao động và ngày bắt đầu làm việc, mức lương, thời gian làm việc hàng tuần hoặc hàng tháng. Mỗi tháng bạn phải nhận được mức lương như trong hợp đồng lao động. Mức lương của bạn phụ thuộc vào công việc bạn làm. Mức lương theo giờ có thể dao động từ 9 đến 11 euro hoặc có thể cao hơn. Người sử dụng lao động chỉ có thể trừ trực tiếp từ lương của bạn khoản thuế thu nhập và các khoản phải đóng theo quy định của pháp luật, ví dụ như bảo hiểm hưu trí. Một tuần làm việc toàn thời gian thông thường ở Phần Lan khoảng 40 giờ. Bạn có quyền có ngày nghỉ mỗi tuần,
Nếu trong một tuần nào đó bạn có ít ngày nghỉ hơn, bạn phải được nghỉ nhiều hơn sau đó hoặc được trả lương nhiều hơn. Hãy nhớ ghi lại số giờ làm việc của bạn để có thể kiểm tra xem người sử dụng lao động đã trả lương cho tất cả các giờ làm việc của bạn hay chưa. Hỗ trợ trong tình huống khó khăn. Là người đến từ nước ngoài, bạn có quyền làm việc giống như công dân Phần Lan. Người sử dụng lao động không được đối xử không đúng mực với bạn, ví dụ như đe dọa, ép buộc hoặc khiến bạn sợ hãi. Đe dọa và mọi hình thức bạo lực tại nơi làm việc đều là phạm tội. Nếu bạn làm việc những ngày rất dài mà không nhận được mức lương tối thiểu theo luật định, điều đó cũng có thể là hành vi phạm tội. Người sử dụng lao động không được thu phí bạn khi làm việc tại Phần Lan. Bạn có quyền giữ hộ chiếu và giấy phép cư trú của mình. Nếu người sử dụng lao động sắp xếp chỗ ở cho bạn, thì nó cần phải phù hợp và có giá cả hợp lý. Bạn có thể liên hệ với cơ quan bảo vệ lao động hoặc bất kỳ cơ quan nào khác. Bạn cũng có thể yêu cầu sự giúp đỡ từ cảnh sát. Tại Phần Lan, các cơ quan nhà nước rất đáng tin cậy và không thu phí dịch vụ. Ngoài ra, bạn có thể liên hệ với tổ chức hỗ trợ nạn nhân, dịch vụ hỗ trợ nạn nhân.